Tuấn Liêm xin kính chào quý vị và cảm ơn quý vị đón xem bản tin Canada và Thế giới trên kênh Culture Channel do tạp chí Culture Magazine thực hiện. Hôm nay là thứ Bảy ngày 6 tháng 4 năm 2024 và chúng tôi mời quý vị theo dõi bản tin Canada. Người Canada mất tích sau trận động đất tại Đài Loan được tìm thấy an toàn. Global Affairs Canada cho biết một người Canada mất tích nhiều ngày sau trận động đất tại Đài Loan đã được tìm thấy an toàn. Người phát ngôn cho các vấn đề toàn cầu của Canada, ông Pierre Coogan, cho biết các quan chức lãnh sự đã liên hệ với chính quyền địa phương về công dân này và đã liên hệ với gia đình của người đàn ông. Hãng thông tấn của Đài Loan đã dẫn lời của Trung tâm Điều hành Khẩn cấp Trung ương cho biết người đàn ông Canada hiện nay đang cắm trại gần với một khách sạn ở công viên quốc gia có tên là Taroko của Đài Loan. Trận động đất 7,2 độ Richter đã khiến cho 10 người thiệt mạng và hơn 1.000 người bị thương, trong khi 636 người vẫn bị mắc kẹt do lở đá và các hiện tượng khác liên quan tới động đất. Trận động đất có tâm điểm ở huyện Hoa Liên, cách Đài Bắc 150 km về phía nam, làm lật đổ các tòa nhà, gây ra lở đá và khiến cho các đoàn tàu chạy qua đảo phải dừng hoạt động. Bộ Ngoại giao Đài Loan cho biết 3 công dân Canada đã được giải cứu khỏi vùng động đất, với 5.518 công dân Canada đã đăng ký tại Đài Loan. Nổ hầm thủy điện ở Toronto khiến cho 500 khách hàng bị mất điện và 2 công nhân bị thương. Theo Sở Cứu hỏa Toronto, thì một vụ nổ chớp nhoáng ở bên trong tầng hầm của thủy điện vào sáng sớm ngày thứ Bảy đã khiến cho 2 công nhân phải nhập viện và lên tới 500 khách hàng trong khu vực bị mất điện. Sở Cứu hỏa Toronto đã nhận được một cuộc gọi vào khoảng 12 giờ 55 phút sáng tới một hầm chứa thủy điện ở khu vực Lakeshore Boulevard và Don Roadway, nơi có thể nhìn thấy khói nhẹ và sương mù bốc lên từ hầm chứa. Tại đó, 2 nam công nhân trưởng thành đã được đưa đến bệnh viện và các nhân viên y tế cho biết một trong 2 người đàn ông bị thương nặng nhưng không nguy hiểm tới tính mạng, trong khi người còn lại bị thương nhẹ. Hậu quả của vụ nổ là làm mất điện, làm ảnh hưởng tới 500 khách hàng ở khu vực Front và Jarvis Street, cũng như là khu vực Don Roadway. Dư chấn sau trận động đất hiếm gặp ở New Jersey được cảm nhận ở Canada. Một trận động đất 4,8 độ Richter đã tấn công ở miền Bắc của New Jersey vào sáng sớm thứ Sáu, tạm thời làm gián đoạn giao thông hàng không trong khu vực khi mà các tòa nhà rung chuyển từ Maryland cho tới New Brunswick. Trận động đất đã xảy ra gần với nhà ga White House, New Jersey, ngay sau 10 giờ 20 phút sáng theo giờ ET vào ngày thứ Sáu, và một cơn dư chấn với cường độ 4 độ Richter đáng chú ý làm rung chuyển khu vực tương tự vài giờ sau đó vào khoảng 5 giờ 59 phút chiều theo giờ ET. Không có thiệt hại nào được báo cáo vào chiều ngày thứ Sáu, nhưng mà có thể cảm nhận được sự rung chuyển ở New York City, Philadelphia, Boston và khắp miền Đông Hoa Kỳ. Đều là những khu vực hiếm khi xảy ra hoạt động địa chấn đáng chú ý như vậy. Thậm chí còn có những địa chấn được báo cáo ở các vùng của Canada bao gồm Ontario, Quebec và New Brunswick. Sau trận động đất, Cục Hàng không Liên bang FAA đã ban hành lệnh cấm bay tại 9 phi trường lớn từ Baltimore cho tới New York City, trong khi cơ quan chức năng đánh giá các cơ sở kiểm soát không lưu, và khoảng 1 giờ sau thì các chuyến bay đã được nối lại, với một vài chuyến bị chậm trễ kéo dài tới cuối buổi chiều. Mặc dù địa điểm xảy ra trận động đất đặc biệt này là bất thường, nhưng mà địa chấn lại phổ biến ở nửa phía đông của Bắc Mỹ. Trận động đất hôm thứ Sáu có thể là trận động đất lớn thứ 4 từng được ghi nhận ở New Jersey và là trận động đất được báo cáo mạnh nhất tại đó, kể từ trận động đất mạnh 5,3 độ Richter xảy ra vào năm 1884, cách đây 140 năm. Thủ tướng Trudeau công bố khoản vay 600 triệu đô la tài trợ để khởi động xây nhà và cho thuê nhà. Chính phủ Đảng Tự do Liên bang đang lên kế hoạch cung cấp gói cho vay và tài trợ trị giá 600 triệu đô la để giúp quá trình xây nhà cho chủ sở hữu và người thuê nhà trở nên dễ dàng và rẻ hơn. Thủ tướng Justin Trudeau đã đưa ra thông báo này tại Calgary và là thông báo mới nhất trong một loạt thông báo trước ngân sách nhằm thu hút các cử tri trẻ tuổi. Thủ tướng Trudeau nói, các thế hệ trẻ như là Millennium cảm thấy như là họ bị tụt lại phía sau vì chi phí của nhà ở quá cao. Điều đó không ổn và nó cần phải thay đổi. Thủ tướng Trudeau cho biết 50 triệu đô la sẽ dành cho quỹ đổi mới và công nghệ xây dựng nhà ở, cùng với 50 triệu đô la khác để làm cho nhà ở trở nên hiện đại và tăng tốc xây dựng. Thêm vào đó,
Khoản vay chi phí thấp trị giá 500 triệu đô la cũng sẽ thúc đẩy các dự án sử dụng các kỹ thuật xây dựng đổi mới từ các nhà sản xuất lắp ghép mô đun cùng với các nhà thầu khác. Bộ trưởng nhà ở Sean Fraser cho biết Canada đang trải qua một cuộc khủng hoảng nhà ở, nhưng sẽ có nhiều thông báo hơn được đưa ra trong những tuần tới. Bộ trưởng Tài chính Chrystia Freeland công bố ngân sách liên bang tiếp theo vào ngày 16 tháng 4. Chuỗi các cuộc họp báo xuyên Canada của Thủ tướng Trudeau thường có bà Freeland ở bên cạnh diễn ra sau nhiều tháng bị các đảng đối lập tấn công chính trị thường xuyên. Đổ lỗi cho cuộc khủng hoảng nhà ở là do đảng Tự do không hành động. Chuyến bay di tản cuối cùng của Canada từ Haiti sẽ khởi hành vào ngày Chủ nhật. Canada đang kết thúc các nỗ lực di tản ở Haiti với chuyến bay thứ 3 và cũng là chuyến bay cuối cùng sẽ khởi hành từ quốc gia Caribe vào ngày Chủ nhật. Bộ Ngoại giao Canada cho biết họ đã giúp hơn 250 công dân Canada, thường trú dân và người thân của họ rời khỏi đất nước. Ngoại trưởng Melanie Joly cho biết bộ của bà đã theo dõi chặt chẽ nhu cầu rời khỏi đất nước và quyết định sẽ không cần thêm chuyến bay nào nữa. Haiti đang phải đối mặt với tình trạng bạo lực băng đảng trắng trợn cũng như là tình trạng thiếu lương thực và thuốc men. Và bà Joly nói rằng bất kỳ ai muốn rời đi phải liên hệ ngay với Bộ Ngoại giao Canada. Trước đó, Canada đã vận chuyển công dân bằng trực thăng đến Cộng hòa Dominica, nhưng chỉ cho phép công dân có hộ chiếu Canada nhập cảnh, không cho phép thường trú nhân. Những người Canada được đưa đến Cộng hòa Dominica phải tự chịu trách nhiệm về chỗ ở và chuyến bay về nhà, và Bộ Ngoại giao sẽ cung cấp trợ giúp nếu cần. Chuyến bay khởi hành vào ngày Chủ nhật sẽ kết thúc đợt vận chuyển người Canada bằng máy bay từ Haiti. Những người được đưa đến Montreal phải trả mức giá tương đương với giá vé thương mại. Canada cảnh báo Trump về rủi ro thuế quan 10% sẽ gây ra sự trả đũa toàn cầu. Lời hứa trong chiến dịch tranh cử của Donald Trump về việc tăng thuế nhập khẩu có thể gây ra sự trả đũa từ các quốc gia khác, bao gồm cả các đối tác thương mại, theo cảnh báo từ đại sứ Canada tại Mỹ. Theo đại sứ Kristen Hillman, Canada cho rằng Hiệp định Thương mại Tự do Mỹ-Mexico-Canada, gọi tắt là USMCA, được đàm phán trong nhiệm kỳ đầu tiên của Tổng thống Trump, nên được loại trừ khỏi kế hoạch áp đặt thuế 10% lên hàng hóa từ khắp nơi trên thế giới. Nếu ông Trump được đắc cử vào tháng 11, thì hàng nhập khẩu từ Trung Quốc sẽ phải đối mặt với mức thuế 60%. Ông Hillman, người đã giúp đàm phán USMCA, cho biết đây không phải là con đường một chiều. Các quốc gia khác, nếu chính sách đó được ban hành, sẽ có thể làm tăng chi phí cho mọi người. Ông Hillman cho biết Tòa Bạch Ốc thứ hai của ông Trump nên mong đợi các đối tác thương mại sẽ đáp trả bằng các mức thuế tương đương như họ đã làm đối với thuế thép và nhôm mà ông Trump đã áp đặt trong nhiệm kỳ đầu tiên của mình. Canada, Mỹ và Mexico đã đàm phán USMCA theo yêu cầu của ông Trump nhằm thay thế Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ đã có hiệu lực 2 thập kỷ, mà ông đã đổ lỗi là nguyên nhân khiến cho Mỹ mất việc làm trong ngành sản xuất. Ontario chứng kiến sinh viên nước ngoài bị giới hạn. Ontario, tỉnh được sinh viên quốc tế ưa chuộng nhất của Canada, sẽ chứng kiến số lượng giấy phép du học sinh mới giảm ít hơn so với ước tính trước đó. Tỉnh này sẽ giảm 41% giấy phép học tập so với mức của năm 2023, theo ước tính mới của chính phủ công bố hôm thứ Sáu. Chính phủ của Thủ tướng Justin Trudeau trước đó đã dự báo Ontario sẽ giảm khoảng 50% do giới hạn sinh viên được công bố vào tháng 1. Giới hạn này được phân bổ theo dân số, nhưng chính phủ đã có những điều chỉnh. Đối với các tỉnh sẽ nhận được ít sinh viên nước ngoài hơn trong năm nay, họ đã điều chỉnh phân bổ để giảm bớt tác động tiêu cực trong năm đầu tiên và hỗ trợ các mục tiêu nhập cư trong khu vực rộng hơn. Đối với các tỉnh sẽ tiếp nhận nhiều sinh viên quốc tế hơn trong năm nay, thì chính phủ đã điều chỉnh phân bổ để hạn chế mức tăng trưởng ở mức 10%. Số lượng giấy phép học tập sau trung học mới ở Canada trong năm nay dự kiến sẽ giảm 28% kể từ năm 2023 đối với các chương trình phải đối mặt với những giới hạn mới, không bao gồm bằng thạc sĩ và tiến sĩ. Điều đó có nghĩa là sẽ có khoảng 290.000 sinh viên mới đến Canada vào năm 2024 theo mức giới hạn này. Bộ trưởng Di trú Mark Miller cho biết, mức trần quốc gia sẽ giữ cho tổng số sinh viên quốc tế trong mức ổn định trong năm nay, với số lượng giấy phép mới phù hợp với số giấy phép đã hết hạn. Alberta phát cảnh báo liên quan tới lưới điện thứ hai trong 2 ngày.
Nhà điều hành hệ thống điện tại Alberta gọi tắt là AESO đã đưa ra một cảnh báo lưới điện khác vào ngày thứ Sáu, là ngày thứ hai trong 2 ngày vừa qua. Và ENMAX cho biết điều đó đã khiến cho họ phải cắt điện đối với một số cộng đồng ở Calgary. Vào lúc 6 giờ 49 phút sáng, AESO đã ban bố cảnh báo do nguồn cung khan hiếm. ENMAX cho biết họ đã hướng dẫn thực hiện cắt điện thay phiên tại một số cộng đồng ở Calgary để giúp kiểm soát mức tiêu thụ điện. Trong thời gian có cảnh báo về lưới điện, người dân Alberta được yêu cầu thực hiện các biện pháp tiết kiệm năng lượng như là tắt đèn và các thiết bị không cần thiết, giảm bớt sử dụng máy điều hòa không khí và máy sưởi không gian, cũng như là sử dụng nước lạnh để giặt quần áo, vì phần lớn năng lượng sử dụng trong máy giặt sẽ chuyển sang làm nước nóng. Thủ hiến Danielle Smith cho biết chính phủ của bà đang xem xét một số lựa chọn khác để giải quyết tình trạng thiếu điện tại Alberta, bao gồm khả năng khai thác nhiều hơn vào lưới điện của các khu vực láng giềng. Nông dân tại Quebec biểu tình vì kiếm ăn khó khăn. Hơn 300 nông dân tại Quebec đã lái xe kéo qua đường phố Saint-Jean-sur-Richelieu hôm thứ Sáu để gửi thông điệp tới chính quyền của tỉnh, nói rằng họ đang đối mặt với cuộc khủng hoảng đang diễn ra. Các nông dân nói rằng chi phí của họ đang tăng vọt và kiếm sống trở nên không thể thực hiện được. Theo thông điệp của họ rất là đơn giản, không có nông dân, không có lương thực, không có tương lai. Chi phí sản xuất đã tăng gấp đôi hoặc là gấp 3 và lãi suất cao khiến cho chi phí trang trải càng khó khăn hơn. Hơn hết, những người nông dân cho biết Quebec có một số quy định nghiêm ngặt nhất trên thế giới. Để cố gắng thu hút sự chú ý của chính phủ, thì những người nông dân đã xếp hàng dài các máy kéo ở trên đường Saint-Jean-sur-Richelieu kêu gọi sự tôn trọng hơn. Du khách đến quần đảo Madeline có thể sớm phải trả phí du lịch $30. Du khách đến quần đảo Madeline của Quebec có thể sớm phải trả phí du lịch $30 từ ngày 1 tháng 5 cho tới ngày 14 tháng 10. Phí này sẽ áp dụng cho du khách từ 13 tuổi trở lên với mức tối đa là $100 mỗi gia đình. Sau khi thanh toán, du khách sẽ nhận được mã QR để quét trước khi khởi hành nếu không phải đối mặt với mức phạt lên tới $1.000. Quần đảo Madeline hy vọng điều này có thể mang lại $1 triệu chỉ trong năm nay. Số tiền này sẽ được chuyển vào quỹ tín thác để bảo tồn các hòn đảo. Trong những năm gần đây, khu vực này đã chứng kiến sự bùng nổ về du lịch, chủ yếu là nhờ vào hạn chế đi lại của các tỉnh trong thời kỳ đại dịch. Nó đã đạt con số kỷ lục vào năm 2022 với 73.300 du khách. Theo thống kê Canada, thì dân số quanh năm của quần đảo là 12.190 người. Cuộc bỏ phiếu về mức phí dự kiến sẽ chỉ là thủ tục, sẽ diễn ra vào ngày 9 tháng 4. Nữ thống đốc đầu tiên của BC qua đời ở tuổi 91. Thủ tướng Justin Trudeau xác nhận cựu phó thống đốc BC Iona Campagnolo đã qua đời ở tuổi 91. Bà Campagnolo được bổ nhiệm làm phó thống đốc thứ 27 của tỉnh vào năm 2001. Bà là người phụ nữ đầu tiên giữ chức vụ này và giữ chức vụ này cho đến ngày 30 tháng 9 năm 2007. Ông Trudeau cho biết bà đã ủng hộ nhiều mục tiêu khi giữ chức phó thống đốc, bao gồm hành động về khí hậu, bình đẳng giới và hòa giải. Ông Trudeau cho biết bà Campagnolo cũng từng là Bộ trưởng Bộ Thể dục Thể thao và nghiệp dư dưới thời cha ông, Thủ tướng Pierre Elliott Trudeau, và là người phụ nữ đầu tiên giữ chức Chủ tịch Đảng Tự do Canada. Thủ tướng đã gửi lời chia buồn tới gia đình của bà và người dân ở tỉnh BC trong một tuyên bố, nói rằng Canada đã mất đi hình mẫu cho phụ nữ trong chính trị. Elon Musk thông báo Tesla sẽ ra mắt Robotaxi vào ngày 8 tháng 8. Elon Musk từ lâu đã có đam mê với xe tự lái và khẳng định chúng sẽ là một trong những sản phẩm quan trọng nhất của Tesla. Bất chấp những lời hứa hẹn lớn lao, nhiều năm đã trôi qua mà không có chiếc xe hơi nào có thể tự lái cho đến nay. Nhưng ông Musk vào một buổi chiều thứ Sáu đã thông báo trên mạng X rằng Tesla sẽ ra mắt Robotaxi vào ngày 8 tháng 8. Bài đăng của ông rất đơn giản và không có chi tiết. Trước đây thì ông Musk từng nói rằng Tesla sẽ chế tạo một chiếc xe hơi không có bộ điều khiển cho người sử dụng. Ông cũng từng nói rằng những chiếc xe Tesla được trang bị khả năng tự lái hoàn toàn, Full Self-Driving Capability, sẽ dần dần trở nên tốt hơn trong việc lái xe thông qua các bản cập nhật phần mềm. Tại một thời điểm nào đó, thì những chiếc xe này sẽ có khả năng hoạt động như là những chiếc xe taxi tự động hoàn toàn
và có thể tiết kiệm tiền cho chủ sở hữu bằng cách tự mình đi taxi. Cho đến nay, công ty đã vượt qua một số dự đoán của ông Musk về thời điểm xe tự lái thực sự có thể thực hiện được. Tesla cách đây 5 năm, vào tháng 4 năm 2019, cho biết họ dự kiến sẽ bắt đầu vận hành robot taxi vào năm 2020. Công ty dự đoán những chiếc xe tự hành này sẽ tồn tại được 11 năm và chạy được 1 triệu dặm, giúp cho công ty và các nhà khai thác xe hơi thu được 30.000 Mỹ Kim lợi nhuận mỗi năm. Thế giới già đi, số ca ung thư được dự đoán sẽ gia tăng, tấn công một số quốc gia như một làn sóng thủy triều. Trên khắp thế giới, mỗi năm hàng chục triệu người được thông báo rằng họ mắc phải bệnh ung thư và hàng triệu người chết vì căn bệnh này. Giờ đây thì một báo cáo của Hiệp hội Ung thư Hoa Kỳ dự đoán vào năm 2050 thì số người mắc bệnh ung thư có thể tăng 77%. Báo cáo được công bố hôm thứ Năm trên tạp chí CA, tạp chí ung thư dành cho bác sĩ và lâm sàng, cho thấy vào năm 2022 đã có khoảng 20 triệu trường hợp ung thư được chẩn đoán cùng với 9,7 triệu ca tử vong do ung thư. Tiến sĩ William DeHart, giám đốc của khoa học của American Cancer Society cho biết, khi nói đến số ca mắc bệnh trên toàn thế giới thì chúng tôi nghĩ tới con số đó sẽ lên tới 35 triệu vào năm 2050. Phần lớn là do dân số già ngày càng tăng. Báo cáo mới cho biết, tăng trưởng dân số và lão hóa là những nguyên nhân chính gây ra gánh nặng ung thư trên toàn thế giới, với dân số toàn cầu khoảng 8 tỷ người năm 2022 và dự kiến sẽ đạt 9,7 tỷ người vào năm 2050. Nhưng nếu nhiều người sử dụng thuốc lá và người mắc bệnh béo phì cùng với các yếu tố ung thư khác thì số ca ung thư dự kiến có thể còn cao hơn. DeHart cảnh báo đặc biệt là ở các nước thu nhập thấp. Căn bệnh ung thư phổ biến nhất trên thế giới. Báo cáo mới cũng bao gồm dữ liệu toàn cầu về tỷ lệ mắc và tử vong do bệnh ung thư từ Đài quan sát ung thư toàn cầu, cơ sở dữ liệu của Tổ chức Y tế Thế giới. Dữ liệu cho thấy ung thư phổi là dạng được chẩn đoán thường xuyên nhất trên toàn thế giới vào năm 2022 với gần 2,5 triệu ca mắc mới và hơn 1,8 triệu ca tử vong. Nhìn chung, 10 loại ung thư hàng đầu ở cả nam và nữ chiếm hơn 60% các trường hợp ung thư mới được chẩn đoán và tử vong do ung thư. Theo báo cáo thì các loại ung thư phổ biến nhất là phổi, vú ở phụ nữ, đại trực tràng, tuyến tiền liệt, dạ dày, gan, tuyến giáp, cổ tử cung, bàng quang và ung thư hạch không Hodgkin. Ung thư phổi cũng là nguyên nhân hàng đầu của tử vong do ung thư. Tiếp theo là ung thư đại trực tràng, ung thư gan, ung thư vú ở phụ nữ, rồi tới ung thư dạ dày, ung thư tụy, ung thư thực quản, ung thư tuyến tiền liệt, ung thư cổ tử cung và bạch cầu. Theo báo cáo thì ung thư cổ tử cung là nguyên nhân hàng đầu gây tử vong do ung thư ở 37 quốc gia, chủ yếu là ở châu Phi, cận với Sahara, Nam Mỹ và Đông Nam Á. Ung thư tuyến tiền liệt dự kiến sẽ tăng gấp đôi. Mối quan tâm cũng tăng lên đặc biệt xung quanh bệnh ung thư tuyến tiền liệt. Một số báo cáo được công bố hôm thứ Năm trên tạp chí The Lancet dự kiến là số ca mắc bệnh ung thư tuyến tiền liệt mới hàng năm sẽ tăng từ khoảng 1,4 triệu vào năm 2020 lên 2,9 triệu vào năm 2040. Ung thư tuyến tiền liệt là một trong những bệnh ung thư được chẩn đoán nhiều nhất, chiếm tới 15% trường hợp ung thư mới tại Hoa Kỳ. Theo báo cáo mới của Ủy ban Lancet về ung thư tuyến tiền liệt trên toàn cầu, ung thư tuyến tiền liệt là loại ung thư phổ biến nhất ở nam giới tại 112 quốc gia. Mặc dù là nguyên nhân gây ra ung thư có thể phức tạp, có thể đến từ di truyền hoặc là môi trường, nhưng khoảng 50% bệnh ung thư có thể phòng ngừa được. Tất cả các bệnh nhân nên nói chuyện với các bác sĩ để bảo đảm họ được tầm soát ung thư phù hợp với lứa tuổi, và điều quan trọng là phải thực hiện những thay đổi quan trọng trong lối sống có thể làm giảm nguy cơ mắc bệnh ung thư, bao gồm ngừng hút thuốc lá, giảm uống rượu và duy trì hoạt động thể chất. Sự kiện Lego diễn ra tại bảo tàng lớn nhất ở Newfoundland. Viện bảo tàng lớn nhất Newfoundland đã biến thành một sân chơi Lego khổng lồ, trưng bày các thiết kế của các nhà sáng tạo lâu năm và trẻ tuổi. Tuần lễ Lego tại The Rooms kéo dài một tuần đang mang lại rất nhiều trò chơi và một số phiên bản thu nhỏ ấn tượng của các tòa nhà biểu tượng tại St. John. Sự kiện này có một phiên bản Lego 9.000 viên gạch của Vương cung Thánh đường St. John the Baptist, nhà thờ Công giáo lớn nhất ở Newfoundland và Labrador, cùng với các phiên bản của tòa nhà liên bang và chính của The Rooms.
Nhiều công trình ấn tượng được tạo ra bởi các thành viên Lego User Group ở Newfoundland. Ngoài ra còn có một số bức tranh tường Lego, một bức mô tả khung cảnh mang tính biểu tượng của những ngôi nhà đầy màu sắc ở trung tâm thành phố St. John từ góc nhìn ở Holloway Street trong thành phố. Khu vui chơi dành cho các nghệ sĩ Lego đầy tham vọng mở cửa hàng ngày với chủ đề mới là Fabricating Foliage. Sự kiện này cũng sẽ kết thúc vào ngày Chủ nhật khi trẻ em quay trở lại trường học sau kỳ nghỉ lễ phục sinh kết thúc vào ngày thứ Hai. The Rooms cũng đang trưng bày một cặp cây Lego do Robert Rees tạo ra ở St. John. Anh đã gửi tác phẩm của mình tới nền tảng Lego Ideas và nếu có đủ phiếu bầu thì nó sẽ được biến thành một sản phẩm thương mại. Chợ đêm châu Á quay trở lại thành phố Toronto vào tháng sau. Chợ đêm là một trong những khu vực thu hút nhất của mùa xuân và mùa hè ở Toronto và hãy chuẩn bị lên kế hoạch khi một khu chợ khác sẽ diễn ra vào tháng tới. Sự kiện mở đầu chuỗi lễ hội mùa hè Backyard của Stark Market, Asian Night Market được nhiều người ưa thích sẽ quay trở lại trong năm nay. Với tất cả ẩm thực và niềm vui đã khiến cho chợ này nổi tiếng và là một trong những sự kiện mùa xuân được yêu thích của thành phố. Diễn ra vào ngày 18 tháng 5 từ 4 giờ chiều cho tới 11 giờ tối. Khu chợ hoàn toàn miễn phí để tham dự và có sự xuất hiện của nhiều thực phẩm và đồ uống chất lượng nhất trong văn hóa ẩm thực châu Á, cũng như là các nghệ nhân địa phương bán hàng của họ. Chuỗi Backward của Stark cũng sẽ tổ chức lễ kỷ niệm Pride vào ngày 15 tháng 6 với nhạc sống và DJ và cook-out, nơi sẽ có rất nhiều nhà cung cấp và dịch vụ đồ ăn đặc sản vào ngày 20 tháng 7. Nếu bạn đang tìm kiếm trải nghiệm Asian Night Market sớm hơn nữa, Stark sẽ tổ chức chợ đêm để khởi động tháng Asian Heritage Month vào ngày 4 tháng 5, mở cửa cho công chúng từ 2 giờ chiều cho tới 7 giờ tối, với hơn 20 nghệ nhân địa phương và một ban nhạc biểu diễn nhạc sống. Sau 7 giờ tối, chợ vẫn tiếp tục hoạt động, nhưng bạn sẽ cần $25 để mua vé vào cửa. Và đó là bản tin Canada sáng nay trên kênh Culture Channel. Để ủng hộ cho chương trình này, xin quý vị tiếp tục bấm vào nút like, bấm nút subscribe để đăng ký kênh và bấm nút chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những bản tin mới nhất. Trong phần tiếp theo của chương trình, chúng tôi sẽ gửi đến quý vị bản tin thế giới. Mời quý vị tiếp tục theo dõi.